Nhiều khi chúng ta tự đặt câu hỏi là cuộc sống này đơn giản hay phức tạp? Câu trả lời là nếu như bạn muốn nó đơn giản thì nó sẽ đơn giản, còn nếu như bạn muốn nó phức tạp thì nó sẽ phức tạp. Nhiều lúc trong cuộc sống khi mà mọi thứ nó không được như chúng ta mong muốn chẳng hạn, thì bỗng dưng chúng ta có một suy nghĩ là tôi rất là mong mọi thứ có thể đơn giản và nhẹ nhàng hơn, nhưng mà tại sao tất cả mọi thứ lại khó khăn với tôi như vậy? Tại sao mọi thứ lại không được như tôi mong muốn? Tại sao người khác có mọi thứ còn tôi thì không? Nhưng hẳn đây là lúc mà chúng ta cần phải thấm nhuần cái câu nói cuộc đời chỉ là 1% những gì xảy ra với bạn, còn 99% còn lại là cách mà chúng ta đối diện với nó. Trong cuộc sống thì đương nhiên rồi, chúng ta không thể nào mong cầu những cái điều tốt đẹp luôn luôn xảy đến. Tại vì con sống là con khổ, mà qua bể khổ là qua đời. Đối với mình đôi khi sống cũng là một cái khổ đấy. Khổ là vì chúng ta luôn phải đi theo cái vòng quay của cuộc sống, là đôi khi phải kiếm tiền quên ăn quên ngủ, rồi đến lúc bệnh tật lại đưa tất cả những cái số tiền đấy để chữa trị, là lúc mà chúng ta phải xa gia đình, đi theo đam mê, đi theo ước mơ của mình, mà không còn những cái giây phút ở bên cạnh nhau, chia sẻ với những người thân yêu trong gia đình, là những khi mà chúng ta ràng buộc nhau bởi những cái tình cảm, những cái tình yêu, những cái sự ích kỷ, là những khi sống trên đời nhưng mà không có ai bên cạnh mình, không có một ai lắng nghe, không một ai chia sẻ. Thỉnh thoảng sống trên đời cũng khổ nhỉ. Nhưng mà nếu như chúng ta suy nghĩ đơn giản một chút, thay đổi cách nghĩ của mình một chút, thì biết đâu chúng ta có thể nhìn được một cái khía cạnh khác của cái khổ đấy. Cứ cho rằng tất cả chúng ta có 60 năm cuộc đời đi, trung bình là 60 năm cuộc đời ha. Không biết các bạn đã bao giờ nghĩ đến cái chết chưa? Nhưng mà một trong số những điều mình cảm thấy là chúng ta cần phải làm, đấy chính là tập chết. Khi mà mình thiền trước khi ngủ, chỉ khoảng 5 đến 10 phút thôi, mình sẽ suy nghĩ là nếu như ngay bây giờ đây này, trời sập xuống và tôi phải chết, thì liệu tôi có luyến tiếc điều gì không? Nghe thì hơi kỳ lạ đấy, nhưng mà mình có làm như vậy. Và mình cảm giác là điều đấy sẽ giúp mình trong những khi mà bỗng dưng có những chuyện gì xảy ra bất chợt, thì mình chấp nhận được điều tệ nhất chính là chúng ta chết. Chúng ta không còn sống trên đời nữa, chúng ta không được tiếp tục những điều chúng ta đang làm nữa. Vậy thì tại sao chúng ta phải phức tạp mọi thứ lên làm gì? Chúng ta đau khổ triền miên ngày, qua tháng, qua năm vì một mối tình nào đấy, thay vì cho bản thân mình cơ hội được yêu một người nào đấy trước khi chúng ta chết đi. Dần dần thì thực ra trong 60 năm cuộc đời đó, thì 20 năm đầu tiên của cuộc đời là những năm tháng dại khờ nhất. Và chúng ta tiêu tốn rất là nhiều thời gian để làm phức tạp mọi thứ lên. Có lẽ vì vậy mà dần dần sau này khi mà mình trò chuyện với những người lớn tuổi hơn mình đó, những người bác hay là những người ông, người bà đó, thì họ rất là trân trọng những cái khoảng thời gian tuổi trẻ, và luôn cho mình cái lời khuyên đấy chính là hãy suy nghĩ đơn giản mọi thứ và hãy trân trọng cái khoảng thời gian chúng ta có trong cái tuổi trẻ này. Nghĩ đi nghĩ lại thì mình cũng sắp hết thời gian tuổi trẻ rồi. Mặc dù mình biết là cái sức trẻ trong mình thì nó sẽ chắc là chảy rất là lâu đấy. Tính cách nó hơi tưng tửng, vui vui mà. Đương nhiên cái việc mà biến mọi thứ trở nên đơn giản nó thật là khó, khi mà chúng ta là những người mà suy nghĩ rất nhiều. Và mình nhận ra được một điều là đôi khi chúng ta suy nghĩ phức tạp tại vì chúng ta không biết được cái mục đích lớn nhất của chúng ta là gì, và chúng ta đang bị lạc trôi trên cái con đường đấy, cái con đường đi tìm ý nghĩa thực sự của cuộc sống. Vì chúng ta không biết mình thực sự muốn gì, nên là chúng ta dễ dàng mua những thứ mà gọi là đang hot trend. Mọi người đang thích cái gì là mình phải có cái đấy, đưa về mua về chất đống khắp nhà và cuối cùng thì không sử dụng. Bạn mang theo tất cả những lời khuyên của mọi người làm hành trang cho bản thân mình, nhưng đến khi bạn xảy ra chuyện, bạn không biết phải sử dụng một lời khuyên nào để phù hợp với hoàn cảnh đấy. Tại vì có những lời khuyên nó rất là đối nghịch nhau. Có người thì nói với bạn là hãy mở lòng ra, hãy chủ động lên. Có người thì bảo với bạn là đừng có chủ động, hãy biết chọn lọc. Người thì nói với bạn là hãy dậy thật sớm, đọc thật là nhiều sách. Người thì nói với bạn là không cần cái điều đấy, bạn vẫn có thể thành công. Vậy thì lúc đấy bạn sẽ nghe ai? Bạn sẽ biết phải nghe ai bây giờ? Với mình, khi mà các bạn có một cái hành trang giản đơn thì bạn sẽ sống giản đơn. Có nghĩa là bạn có một cái lý tưởng sống của riêng mình và bạn biết mình cần phải làm gì. Nếu như bạn hiểu style của mình, hiểu phong cách thời trang của mình, thì bạn sẽ biết là những món đồ như thế nào bạn nên mua. Và ngay cái giây phút mà bạn nhìn thấy chiếc áo hay là chiếc váy đấy, bạn đã biết là tôi có thể mặc vào dịp này, dịp kia, và tôi hoàn toàn có thể sử dụng em nó trong rất là nhiều năm. Và khi bạn ở trong một mối tình hay là đang ở trong một mối quan hệ nào đấy, thì bạn cũng sẽ biết được là người này có đúng với những gì mình mong đợi không? Có phù hợp với cái lý tưởng sống của mình không? Bạn cố gắng thay đổi bản thân để phù hợp với một điều gì đấy, thay vì
tập trung vào cái lý tưởng sống của mình và phát triển bản thân theo cái lý tưởng sống đấy. Dường như đấy là một cái lý do rất là quan trọng khiến các bạn trở nên mâu thuẫn với chính bản thân mình và làm phức tạp mọi thứ lên rất là nhiều. Trước hết các bạn hãy nhìn lại những cái món đồ mà mình đang sở hữu. Có phải tất cả là những thứ bạn cần hay không? Những món đồ nào các bạn đã không sử dụng trong vòng 6 tháng và không có ý định sử dụng trong 6 tháng tới thì hãy nên bỏ nó ra khỏi đống đồ của bạn đi. Chúng ta thường có quá nhiều món đồ giữ lại để không làm gì cả. Thỉnh thoảng dọn dẹp lại cái căn phòng của mình một chút, xem lại một chút. Những cái món đồ mà chúng ta có thể vứt đi thì hãy vứt đi, hoặc là dành cho một người khác cần nó hơn mình. Để lại những thứ thực sự cần thiết trong cuộc sống. Bắt đầu từ những thứ đơn giản nhất là như vậy, để chúng ta có thể bước những bước đầu tiên đến cái cách sống đơn giản hơn. Sau những cái đồ vật mà chúng ta sở hữu thì tiếp đến là những cái mối quan hệ. Mình cũng đã nói điều này khá là nhiều lần, là chúng ta thực sự nên xem xét lại những mối quan hệ xung quanh mình. Tại vì điều đấy nó có một cái ảnh hưởng cực kỳ lớn đến cuộc sống của chúng ta. Nếu như các bạn chỉ đơn giản suy nghĩ được một điều, rằng nếu một ai đấy bước vào cuộc đời bạn và khiến bạn trở nên tồi tệ thì chúng ta hãy tránh xa họ. Nếu như bạn có cái lý tưởng sống và có cái suy nghĩ đấy thì bạn sẽ bớt đau khổ hơn rất là nhiều. Thay vì bạn đưa ra rất là nhiều những cái sự bao biện cho họ. Không phải đâu, do họ quá bận thôi, họ không quan tâm đến mình vì họ bận rộn với cuộc sống của họ. Hay là họ chê bai mình tại vì là mình thực sự cũng không tốt đến vậy, mình thực sự cũng không hoàn hảo đến vậy, mình phải cố gắng nhiều hơn. Đương nhiên tất cả chúng ta đều không hoàn hảo và chúng ta đều phải cố gắng nhiều hơn. Nhưng có những thứ nó mang tính chất cốt lõi, có nghĩa là về tính cách của bạn chẳng hạn. Bạn từ một người vui tính thì không thể nào biến thành một đứa trầm tính, hay là bạn là một người trầm tính thì không thể nào biến thành một người vui vẻ và hoạt náo được. Và liệu người đấy có chấp nhận cái tính cách cốt lõi của con người bạn hay không? Thì đấy mới là một điều quan trọng. Việc đơn giản hóa các mối quan hệ sẽ giúp bạn rất là nhiều. Tại vì những người thực sự yêu thương bạn thì họ sẽ không làm tổn thương bạn. Và bạn sẽ không cần phải suy nghĩ nhiều về những cái điều rất là nho nhỏ hàng ngày. Mình biết là đôi khi bạn rất là buồn vì những thứ rất là nhỏ. Bạn có thể đến một cuộc hẹn và sau đấy thì không thấy anh ta nhắn tin lại nữa, anh ta hoàn toàn im lặng luôn. Và bạn bắt đầu tự trách móc bản thân mình là hay là tôi đã nói gì sai, hay là hôm đấy tôi không đủ xinh đẹp. Trong khi chúng ta chỉ cần đơn giản chấp nhận người kia không thuộc về thế giới của mình có thể là không phải style của họ và mình không thể nào thay đổi được điều đấy. Bạn đang tìm kiếm những người yêu thương mình ở trong cuộc sống của bạn, chứ không phải là cố gắng biến một ai đó không thích bạn phải bước vào cuộc sống của mình. Đôi khi chúng ta suy nghĩ đơn giản, chỉ đơn giản là những người yêu thương mình sẽ không làm tổn thương mình, thì chúng ta sẽ biết được những mối quan hệ nào là những mối quan hệ thực sự mà chúng ta cần phải giữ gìn. Các bạn dành quá nhiều thời gian này để lên mạng này, đọc status, những cái status của những người mà không ưa bạn lắm đó. Bạn đọc những lời nói của họ và bạn nghĩ là họ đang chửi mình đấy, họ đang viết cho mình đấy. Và bạn ngồi than thân trách phận, ngồi buồn phiền vì cái điều đấy. Có mất thời gian không? Có hạnh phúc không? Nếu có ai đó làm tổn thương bạn nhiều nhất thì đấy chính là bản thân bạn. Bạn đang cho phép những người xung quanh bạn làm tổn thương bạn hết lần này qua lần khác, bởi một lý do là bạn thương họ. Bạn thương họ nên là họ có quyền làm tổn thương bạn. Làm gì có chuyện đấy. Mình không nói đến những người bạn ghét, tại vì nếu như bạn đã không quan tâm, đã không có bận tâm rồi đó, thì chắc chắn bạn sẽ không bao giờ buồn phiền bởi những người đấy. Nhưng thường những người làm tổn thương bạn là những người mà bạn yêu thương. Tất cả mọi thứ trong cuộc sống của bạn đều là do bạn điều khiển hết. Nhiều khi bạn cho rằng là do số phận, nhưng mà bạn là người quyết định mọi thứ. Bạn hoàn toàn có thể tránh xa những cái mối quan hệ tệ bạc như vậy. Bạn hoàn toàn có thể rời xa họ mà. Đâu có ai bắt bạn phải ở lại đâu. Bạn đang cố gắng ở lại và cố gắng làm tổn thương chính bản thân mình. Một câu nói rất hay mà mình muốn dành cho các bạn: người yêu quý tôi tận xương tủy, tôi coi trọng người như quân vương. Người khinh bạc tôi như tro bụi, tôi ắt bỏ người như gấm rách. Dành một chút thời gian thôi, ngẫm lại một chút, nhìn lại một chút, đơn giản hóa những mối quan hệ xung quanh mình và nên quyết liệt một chút, nói được là làm được, đi theo cái lý tưởng sống của mình. Khi mà chúng ta đơn giản hóa mọi thứ về các mối quan hệ đó, thì các bạn sẽ cảm giác là mình đã đỡ mệt hơn bao nhiêu % rồi. Những mối quan hệ là một phần rất là quan trọng để đưa đến hạnh phúc cho cuộc sống. Mình không biết phải nói điều này bao nhiêu lần nữa đây, nhưng mà thà các bạn ở một mình còn hơn là các bạn ở bên cạnh những người tệ bạc với các bạn. I was living in the clouds, yeah.
Chúng ta không thể nào đi tìm kiếm hạnh phúc được. Chúng ta không thể nào ngồi đấy tiếp tục sống với những thói quen xấu như vậy và chờ đợi một ngày nào đấy có một ai đó đến và người ta sẽ thay đổi cuộc sống của bạn. Không có chuyện đấy. Bằng việc từng bước một có một cái lý tưởng sống của riêng mình, đơn giản hóa cuộc sống. Hạnh phúc là tự bạn tạo ra bằng cách từng ngày một tập trung vào những thứ thực sự có giá trị. Đôi khi chúng ta may mắn lắm sẽ gặp được một người mà họ yêu thương bạn rất nhiều, để bạn có thể tự nhận ra được là tôi xứng đáng được yêu như vậy. Nhưng mà chúng ta cũng không nên ngồi đấy cầu nguyện một ngày nào đấy có một người nào đấy sẽ đến, mà khi mà bạn thay đổi thì dần dần người đấy sẽ xuất hiện. Nghe thì có vẻ kỳ diệu đúng không? Nhưng mà nếu như các bạn đã bắt đầu từng bước đầu tiên đơn giản hóa cuộc sống theo cách bạn mong muốn, tập trung vào những thứ có giá trị, sống theo lý tưởng của riêng mình, thì bạn phát ra một cái tín hiệu rằng tôi đang sống theo cách như vậy. Và từ đấy thì những người cùng tần số sẽ xuất hiện với cuộc sống của bạn. Đời thay đổi khi ta thay đổi đó. Chứ không thể nào chúng ta ngồi chờ đợi cuộc sống này đâu các bạn ạ. Cuộc sống này ai cũng mong muốn là mình may mắn, ai cũng mong muốn mình có cơ hội. Vậy thì chúng ta cũng chẳng cần phải bon chen với ai cả, bằng cách bắt đầu sống cho mình, tự thay đổi cuộc sống của mình, thực sự đi tìm những điều mình mong muốn và gắn mình với những cái lý tưởng đấy, để chúng ta không bị lệch lạc. Để cho dù chúng ta có bị lạc đường, chúng ta cũng sẽ biết cách để quay trở về. Chúng ta chỉ có 24 giờ một ngày thôi. Cách phân chia thế nào thì do các bạn. Cuộc sống có thay đổi như thế nào thì cũng do các bạn. Nếu như mình chỉ ngồi bận tâm đến những người không yêu quý mình đó, hoặc là mình chỉ bận tâm đến những điều tồi tệ, thì mình không bao giờ có năng lượng để ngồi đây chia sẻ với các bạn. Tại vì chúng ta lo mải mê buồn phiền rồi thì chúng ta làm sao có năng lượng được các bạn. Chúng ta hoàn toàn không có hứng thú làm cái gì hết. Nhưng mà chỉ cần chúng ta thay đổi một chút trong cái tư tưởng của mình, thì dần dần các bạn sẽ nhìn rõ được cái sự thay đổi đấy. Không những là bạn có thể giúp được bản thân mình, mà bạn có thể giúp được những người xung quanh. Bởi vì khi đấy bạn có năng lượng, bạn có tình yêu thương và bạn có thể trao đi cho mọi người. Và lúc đấy cuộc sống của bạn sẽ trở nên rất là nhiều màu sắc. Tại vì là ở một người mà có nguồn năng lượng tích cực, luôn biết mình muốn gì, mình làm gì đó, thì mọi người sẽ mong muốn được ở gần bên những người như vậy. Tại vì bản thân họ cũng đang mong muốn nhận được cái nguồn năng lượng đấy. Và ngay khi bạn có nguồn năng lượng để cho đi, bạn có tình yêu thương để cho đi, đấy là khi chúng ta gieo được một hạt mầm, một hạt giống rất là tốt. Và biết đâu một ngày đấy thì cái hạt giống đấy nó sẽ đơm hoa, kết trái, tạo nên những điều hạnh phúc trong cuộc sống. Mình thì mình cũng không có quan tâm nhiều đến việc là mình phải trở nên cực kỳ nổi tiếng, phải nhiều người biết. Nhưng mà các bạn biết sao không? Mình biết là có rất nhiều người ngoài kia đang thực sự là rối bời với cuộc sống của họ. Không có một ai lắng nghe họ, không có một ai chia sẻ họ trong những ngày tháng mệt mỏi. Và biết đâu đấy, với những gì mình nói, có một ai đó ngoài kia muốn sống tốt hơn, muốn yêu bản thân nhiều hơn và muốn thực sự thay đổi để trở nên tốt hơn theo cái lý tưởng sống của mình, thì mình cũng đang gieo một cái hạt giống tốt. Mình không quan tâm liệu rằng cái hạt giống đấy sau này mình có được ăn quả hay không, nhưng mà chính các bạn sẽ là những người hái cái quả đấy, tận hưởng cái sự ngọt ngào của nó. Và đó cũng đã là một cái niềm vui của bản thân mình rồi. Có lẽ đấy là lý do mà chúng ta nên sống đơn giản một chút. Tập trung vào những thứ có giá trị, tập trung vào những lý tưởng sống của mình. Vạch ra một vài điều mà các bạn cho rằng là không bao giờ được phạm phải. Và bạn sẽ dần dần nhận ra rất là nhiều thứ. Hóa ra chuyện đấy cũng không to tát như vậy. Thực ra thì mình đâu cần phải khóc vì cái vấn đề đấy. Thực ra mình đâu cần phải buồn vì một người không thương mình. Thực ra mình đâu cần phải luyến tiếc cái cơ hội đấy, tại vì nó cũng không dành cho mình. Dần dần chúng ta sẽ biết là thời gian là có hạn, tuổi trẻ lại càng có hạn hơn. Đây là lúc mà chúng ta bắt đầu sống thực sự cho bản thân mình, làm những điều chúng ta muốn, tập trung vào những cái mục đích của mình để xây dựng một cái cuộc sống tươi đẹp. Đây không phải là lúc chúng ta sống theo lời người khác, bận tâm quá nhiều về lời nói của họ, bận tâm quá nhiều về cái sự chỉ trích của họ. Một trong những điều tuyệt vời nhất trong cuộc sống đấy chính là biết mình cần gì và biết mình phải làm gì. Chắc chắn là không dễ dàng đâu, nhưng mà nếu như các bạn bắt đầu ngay hôm nay, từ những thứ nhỏ nhất, từ những vật xung quanh bạn, từ những người mà bạn theo dõi, bạn biết mình nên lựa chọn theo ai, lắng nghe ai, thay vì nghe tất cả mọi người. Từ lúc bạn quyết định kết bạn với ai, ở bên cạnh ai, chia sẻ với ai, thay vì tham gia tất cả mọi cuộc hẹn, kể cả những cuộc hẹn bạn cảm thấy chả có gì thú vị, thì bạn sẽ dần dần thay đổi, đơn giản hóa cuộc sống để thực sự sống hạnh phúc. Đấy là cái thông điệp mà mình muốn gửi đến các bạn trong Uống Trà Tâm Tình ngày hôm nay. Trước khi quay video này thì mình cũng nghĩ nhiều về những cái chủ đề khác nhau đấy.
Tham lam mà, nhiều khi muốn làm chủ đề này, chủ đề kia nữa. Nhưng mà mình nghĩ là tại sao mình lại không đơn giản hóa nhỉ? Nói về thứ mà mình đang muốn làm nhất, đấy chính là cái điều mà nãy giờ mình chia sẻ với các bạn. Mình hy vọng các bạn yêu thích video này và chúng ta sẽ quay trở lại gặp nhau trong những video uống trà tâm tình lần tới. Vẫn sẽ là những giây phút ngồi bên nhau trò chuyện thế này. Và đôi khi lắng nghe không phán xét cũng là cách mà chúng ta đơn giản mọi thứ. Nếu như các bạn không thích những cái nội dung của mình, không thích style của Sun, thì các bạn hoàn toàn có thể bước ra xem những cái video khác của những người khác. Thay vì các bạn vào đây, các bạn comment bắt mình phải nói nhanh hơn, bắt mình phải thay đổi thế này thế kia. Rất tiếc, mình luôn biết mình cần phải làm gì. Bạn thậm chí đang cố gắng thay đổi một người mà các bạn không quen, các bạn không hiểu rõ. Các bạn làm sao hiểu mình bằng chính bản thân mình được. Vậy nên hãy lựa chọn những điều mà bạn muốn. Nếu như mình không phải thì cũng không sao. Rất là cảm ơn mọi người đã dành thời gian cùng Sun uống trà tâm tình ngày hôm nay. Nếu như các bạn không muốn bỏ lỡ những cái video sắp tới của Sun thì đừng quên nhấn nút đỏ và nút chuông nhé. Chúng ta sẽ quay trở lại trong những video lần sau. Bye bye.